Xin chào quý vị đang xem video. Thưa quý vị, trước và trong dịp triển lãm quốc phòng quốc tế lần 2 vừa diễn ra ở sân bay Gia Lâm từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 12, nhiều công ty nước ngoài kỳ vọng có thể bán được thứ gì đó cho Việt Nam. Hãng tin AFP hôm 19 tháng 12 đăng bài giật tít rằng các công ty Mỹ, châu Âu, Trung Quốc tìm cách giành giật hợp đồng vũ khí từ Nga. Trong bài báo, người ta vẫn duy trì cách lập luận như hồi cuộc triển lãm lần thứ nhất vào năm 2022 rằng Việt Nam đã phụ thuộc nặng vào Nga về nhập khẩu vũ khí, với hơn 80% hàng là mua từ Nga trong giai đoạn 1995 đến 2023. Nhưng nhập khẩu từ Nga đã giảm mạnh trong những năm gần đây vì trừng phạt quốc tế nhắm vào Nga vì cuộc chiến tranh Ukraine. Hãng tin của Pháp này trích dẫn lời ông Nguyễn Khắc Giang, một thành viên nghiên cứu của Viện ISIS Yusof Ishak ở Singapore, nói rằng đa dạng hóa nguồn cung vũ khí không chỉ là việc cần thiết, mà còn là một cơ hội cho Việt Nam nâng cấp lên các hệ thống tiên tiến hơn trong khi giảm phụ thuộc vào bất kỳ một đối tác duy nhất nào. Ông Giang cũng cho rằng triển lãm là cách để Việt Nam chuyển tín hiệu mở đến các đối tác mới. Nhận định đó của truyền thông cũng không ngoa khi chúng ta thấy nhiều nước tích cực mang các sản phẩm nổi trội đến ra mắt. Ví dụ như Nga đã ra mắt các hệ thống như tên lửa chống hạm Rubak ME, xe chiến đấu bộ binh BMP-3, đạn tuần kích Lancet-E, hay như Iran ra mắt lần đầu tiên mô hình tên lửa đạn đạo BM-300. Phía Mỹ không mang sản phẩm nào mới, nhưng đã góp mặt hùng hậu vào khu trưng bày ngoài trời với 3 máy bay, một lựu pháo cỡ lớn và một xe bọc thép. Trong đó, chiếc máy bay vận tải hạng nặng C-130 được đồn đoán là đang đàm phán để bán cho Việt Nam. Tuy nhiên, khi kết thúc triển lãm, chưa có tin tức nào về việc nước nào bán được thứ gì đó cho Việt Nam, nhưng Việt Nam thì đã công bố bán được rất nhiều thứ. Theo công bố của đại diện quân đội, Việt Nam đã ký kết được gần 20 hợp đồng cung cấp thiết bị với tổng giá trị hơn 286 triệu đô la. Quân đội không nêu chi tiết các hợp đồng mà chỉ cho biết sơ qua rằng trong các sản phẩm đã ký kết bán có súng bộ binh, đạn con, đạn cối, đạn pháo, các loại tàu kinh tế, thuốc phóng, thuốc nổ dùng cho cả quốc phòng và dân sự. Danh mục các sản phẩm bán được này nghe có vẻ bình thường, không gây hiệu ứng truyền thông vì các sản phẩm nghe có vẻ phổ thông quá. Tuy nhiên cũng cần phải thấy rằng trong triển lãm vừa qua, có không ít công ty nước ngoài cũng chỉ mang sang trưng bày những sản phẩm nho nhỏ như vậy. Nhưng chưa thấy có tin tức nào là họ đã bán được sản phẩm. Ví dụ như công ty Sasiuma của Thổ Nhĩ Kỳ mang sản phẩm chủ lực là chó robot cùng với 3 mẫu súng cá nhân gồm 2 súng máy và 1 súng trường. Thứ hai là câu chuyện đạn pháo. Trong chiến tranh Ukraine năm nay, chúng ta đã thấy rõ tầm quan trọng của việc sản xuất đạn pháo và nguyên liệu sản xuất đạn pháo. Cho nên với việc Việt Nam có thể xuất khẩu đạn pháo và thuốc phóng thuốc nổ như thế này, chúng ta thấy được nước ta có năng lực tự chủ vật liệu phục vụ chiến đấu. Trong bài trả lời phỏng vấn của báo VN Express, Thiếu tướng Phạm Thanh Khiết đã mạnh dạn tuyên bố, trong 10 năm qua, 80% vũ khí trang bị đưa vào sử dụng là từ kết quả của các đề tài, nhiệm vụ nghiên cứu của các nhà khoa học trong nước. Tướng Khiết cũng cho biết là công nghiệp quốc phòng trong nước đã tự chủ hoàn toàn các sản phẩm vũ khí cho bộ binh với tính năng vượt trội so với trước đây. Các súng bộ binh thế hệ mới với tính năng ưu việt hơn, độ chính xác cao hơn. Các loại đạn cho súng, pháo cũng đã được làm chủ hoàn toàn quy trình sản xuất với uy lực lớn hơn, tầm bắn xa hơn. Ông Khiết khẳng định Việt Nam là một trong số ít các nước tự chủ gần như tất cả nguyên vật liệu, vật tư sản xuất vũ khí cho lục quân. Và ông nói rằng công nghiệp quốc phòng Việt Nam đã thay đổi từ nhận viện trợ, mua sắm, lắp ráp sang tự chủ nghiên cứu thiết kế, sản xuất vũ khí. Thưa quý vị, với những thông tin được tướng Khiết cung cấp kết hợp với kết quả ký kết bán trang bị cho đối tác nước ngoài được công bố sau triển lãm, chúng ta có thể mạnh dạn phỏng đoán rằng về súng bộ binh, đạn pháo và vật liệu thuốc phóng thuốc nổ, công nghiệp quốc phòng Việt Nam đã phát triển đến trình độ có sức cạnh tranh trên thị trường quốc tế. Về những vũ khí lớn, trong triển lãm này, Việt Nam đã ra mắt một hệ thống tên lửa chống hạm và một xe chiến đấu bộ binh. Những sản phẩm này tuy rằng vẫn có dựa trên các mẫu vũ khí của Liên Xô và Nga, nhưng có sửa đổi, tích hợp tính năng hiện đại hơn nguyên mẫu. Hệ thống chống hạm của Việt Nam tuy chỉ đạt tốc độ cận âm, nhưng điều đáng mừng là động cơ của nó là động cơ do trong nước sản xuất, không phải nhập khẩu. Do trong nước đã chế tạo được động cơ cho tên lửa, chúng ta có cơ sở để tin rằng khi có thêm thời gian, ta có thể cải tiến phát triển thêm để tên lửa có thể bay nhanh hơn, không chỉ là tốc độ cận âm. Trong bài báo này của VN Express viết về quá trình nghiên cứu chế tạo xe chiến đấu bộ binh XCB-01, ở cuối bài có dẫn lời lãnh đạo Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng nói rằng
việc tự chủ nghiên cứu chế tạo thành công XCB-01 là cơ sở để nghiên cứu chế tạo ra các phương tiện chiến đấu cơ động khác như pháo tự hành, xe tăng. Trong lĩnh vực hàng không, triển lãm cũng có sự góp mặt của một chiếc máy bay huấn luyện do Việt Nam liên doanh với Italia để sản xuất ngay trong lãnh thổ của nước ta. Chiếc máy bay mang tên TP-150 này sử dụng động cơ cánh quạt và thiết bị điện tử của các nước phương Tây, còn cấu trúc thân cánh, càng và phụ kiện thì được sản xuất và lắp ráp hoàn toàn tại nhà máy của công ty Flying Legend ở Vĩnh Phúc. Như vậy thì có thể nói vui rằng trong lĩnh vực chế tạo máy bay, Việt Nam đã vượt qua giai đoạn chế tạo ốc vít để đảm đương được một số cấu trúc của thân cánh và càng. Đây có thể nói là một tiến bộ đột phá so với tuyên truyền của phản động rằng Việt Nam chưa sản xuất nổi ốc vít. Chiếc máy bay cánh quạt này được thiết kế cho nhiệm vụ huấn luyện phi công sơ cấp, tương tự chức năng của chiếc Textron TC-6 mà Việt Nam mới mua một lô từ Mỹ và nhận 6 chiếc đầu tiên cách đây ít lâu. Lãnh đạo công ty Flying Legend Việt Nam cho biết, hiện nay máy bay này sản xuất chủ yếu xuất khẩu sang các thị trường Nam Mỹ, Bắc Phi và châu Á-Thái Bình Dương để sử dụng trong không quân của các nước. Chủ tịch hội đồng quản trị công ty này là một người Việt, ông Trần Hải Đăng. Ông Đăng nói việc trình làng chiếc TP-150 ở triển lãm quốc phòng Việt Nam 2024 thể hiện mong muốn của công ty trong việc đặt viên gạch đầu tiên cho nền sản xuất máy bay của Việt Nam. Thưa quý vị, vừa qua tôi có dịp đọc cuốn Tình báo công nghiệp thì thấy rằng việc liên doanh liên kết để sản xuất là một trong những phương thức để nắm bắt kỹ thuật công nghệ hiệu quả nhất khi một nước lạc hậu muốn làm chủ các công nghệ cao. Với liên doanh Flying Legend Việt Nam, hy vọng rằng người Việt chúng ta sẽ học hỏi dần dần từ thấp đến cao để xây dựng nền công nghiệp hàng không và ngày nào đó không xa có thể tự thiết kế chế tạo được máy bay của riêng mình. Như vậy thấy rằng trong triển lãm quốc phòng 2024 này, chuyện tự chế tạo máy bay, xe tăng, tên lửa cách đây 10 năm còn là giấc mơ xa vời, thì bây giờ đã thấy nó gần thêm so với tầm tay của chúng ta. Với tất cả những gì vừa trình bày nãy giờ, tôi thấy rằng triển lãm quốc phòng quốc tế 2024 này là sân khấu của vũ khí Việt Nam để tìm kiếm khách hàng hơn là nơi để các nhà sản xuất nước ngoài tìm cơ hội bán hàng cho Việt Nam. Tất nhiên nói như vậy cũng không có nghĩa là từ nay trở đi, Việt Nam sẽ không còn phải nhập khẩu vũ khí nữa. Trong các lĩnh vực máy bay chiến đấu, tàu ngầm, tên lửa đạn đạo, tên lửa siêu âm thì Việt Nam vẫn phải nhập khẩu. Tuy nhiên, cuộc triển lãm vừa rồi rõ ràng là một dấu mốc đánh dấu sự lột xác của quân đội Việt Nam từ địa vị người đi mua đến 80-90% vũ khí về sử dụng, thì nay đã bước đầu trở thành một nhà cung cấp vũ khí, trang bị, vật liệu sản xuất quốc phòng. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.